Bên trong ẩn chứa càn khôn, trong tranh có tranh. Đại ngốc, thật sự không biết tự lượng sức mình. Hy vọng cái thấu thị nhãn phiên bản thấp cấp này nhìn thấy không phải là ảo giác. Cô hôm nay mặc nội y màu tím hả? Sao anh biết? Anh có phải là đã lén nhìn tôi thay đồ không? Đồ lưu manh. Tôi không rảnh rỗi đến thế. Kính thưa quý vị, bức tranh Thủy Mặc Giang năm này là tác phẩm của họa sĩ cận đại Tào Cầm Mặc đại sư. Tào đại sư tuy là nhân vật cận đại, nhưng tài năng hội họa của ông được xã hội rộng rãi quan tâm. Giá khởi điểm 100.000. Từ tiểu thư, hôm nay chúng tôi đến nhà đấu giá từ thị của cô chính là vì nửa khối ngọc tỷ Dạ Lang Quốc kia. Cô cứ trực tiếp đấu giá ngọc tỷ đi. Loại thư họa cận đại này hoàn toàn không có giá trị sưu tầm, e rằng chỉ có kẻ ngốc mới chịu ra giá thôi. Thư ký Liễu, cô thấy bức tranh này thế nào? Chỉ là một bức tranh cận đại mà thôi, hoàn toàn không có giá trị sưu tầm. Cái đó, Tào đại sư là họa sĩ nổi tiếng thời cận đại, tranh của ông ấy có tiềm năng tăng giá rất lớn. Bức tranh này tôi muốn mua. Cái gì? Anh thật sự muốn mua nó sao? 110.000. Tờ giấy này lớn như vậy, gấp thành máy bay giấy, chắc chắn bay được rất xa đó. Tôi quên mất, tại hiện trường thật sự có một tên ngốc. Từ tiểu thư, mau bán bức tranh này cho Hoắc đại thiếu gia đi, sau đó trực tiếp đấu giá khối ngọc tỷ này đi. Còn ai ra giá nữa không? 110.000 lần một. Tôi ra 300.000. Thứ Hoắc đại thiếu gia để mắt tới chắc chắn không phải vật tầm thường. Tôi nhất định phải theo một tay. Dám tranh với tôi? Thư ký Liễu, cô nói xem tôi nên theo hay không theo? Đồ đại ngốc, người này rõ ràng là cùng phe với Tử thiếu, cố ý đẩy giá lên. Đại thiếu gia, vật càng tốt, càng có nhiều người đấu giá, giá đấu giá càng cao, chứng tỏ giá trị của nó càng lớn. 5 triệu. Quả nhiên là đại ngốc. Nhiệm vụ nhị thiếu gia giao phó có thể kết thúc sớm rồi. Còn ai ra giá nữa không? 8 triệu. 10 triệu. Anh muốn làm gì? Hôm nay tôi chỉ mang theo từng này tiền thôi. Nếu anh còn tranh giành với tôi nữa, bức giấy rách này sẽ tặng cho anh. Danh tiếng ngốc nghếch của Hoắc đại thiếu gia quả nhiên không phải hư truyền, ngốc đến mức siêu phàm thoát tục. Một bức tranh có giá trị gần 100.000 thời cận đại, ra 10 triệu. Trong lịch sử của Vân Thành, anh là người đầu tiên đó. Gia tộc họ Hoắc sản nghiệp lớn, 10 triệu thì cũng chẳng là gì. Chỉ là không biết sau khi gia chủ nhà họ Hoắc biết được, có tức đến hộc máu không đây? 10 triệu lần 1, 10 triệu lần 2. Chúc mừng Hoắc đại thiếu gia đã mang về món đồ quý giá này với giá 10 triệu. Nếu Tào đại sư dưới suối vàng có linh thiêng, nhất định sẽ cảm kích anh. Sao không mau chóng đưa món đồ này cho Hoắc đại thiếu gia đi? Cẩn thận một chút đấy. Món đồ này bây giờ trị giá 10 triệu. Tiện thể, đại thiếu gia đừng quên quẹt thẻ nhé. Hoắc Vô Song lát nữa quỳ xuống dập đầu gọi ông nội thì phải dập cho vang. Gọi ông nội to tiếng một chút, nếu không đại sảnh đấu giá này thật sự quá lớn, tôi sợ các vị khách nghe không rõ.
Thư ký Liễu, cô mau nói cho họ biết, bức tranh này đáng giá một mục tiêu nhỏ đó. Đại thiếu gia, anh nghĩ nhiều rồi. Bức tranh này cùng lắm cũng chỉ đáng giá 100.000 thôi. Sao có thể chứ? Cô vừa mới rõ ràng nói bức tranh này có tiềm năng tăng giá rất lớn. Sao có thể? Tôi nhìn nhầm rồi. Không được sao? Hoắc Vô Song, đã đánh cược thì phải chịu thua. Lập tức quỳ xuống dập đầu gọi ông nội đi. Ông nội mua kẹo mút cho cháu ăn nhé. Quỳ xuống. Các người đều là kẻ xấu. Các người cấu kết lừa gạt bổn thiếu gia. Hãy xem bổn thiếu gia đùa giỡn các người thế nào đây. Hoắc đại thiếu, nhà đấu giá có quy tắc của nhà đấu giá. Chính anh đã dơ bảng định giá. Đợi đến khi tôi gõ búa chốt giao dịch. Có rất nhiều người đang nhìn kìa. Không ai ép buộc anh mua bức tranh này cả. Tôi cũng đã nhìn trúng bức tranh này nên mới ra giá. Cái này sao có thể gọi là lừa gạt chứ? Vậy bây giờ tôi trả nó lại cho anh. Anh đưa tôi 10 triệu. Không, xin lỗi nhé, Hoắc đại thiếu. Bây giờ tôi không còn hứng thú nữa. Hoắc đại thiếu, đây là cảm thấy bị lừa rồi sao? Thế thì cũng vô ích thôi. Giao kèo cá cược cũng đã lập, tiền cũng đã trả. Nơi đấu giá cao cấp như thế này không phải là nơi mà loại ngốc nghếch này nên đến. Gia chủ nhà họ Hoắc cả đời anh minh, sao lại sinh ra một đứa con trai ngốc như vậy chứ? Thật khiến người ta phải thở dài tiếc nuối. Hoắc Vô Song, bây giờ tôi ra lệnh cho anh lập tức quỳ xuống dập đầu gọi ông nội ngay. Gọi ông nội. Đại thiếu gia, đã đánh cược thì phải chịu thua. Nhiều người như vậy đều đang nhìn đấy. Anh sẽ không muốn chối bỏ giao kèo cá cược chứ? Tôi còn phải nhắc nhở anh một chút. Anh không chỉ thua giao kèo với Tử thiếu, mà còn thua giao kèo với Thiên Kỳ nhị thiếu gia nữa. Màn kịch hay bắt đầu rồi. Trực giác của tôi sẽ không sai. Ai nói? Tôi thua. Cái thứ đồ bỏ đi không đáng tiền này. Cái này, bệnh điên của Hoắc thiếu gia lại tái phát rồi. Vốn dĩ đã là một kẻ ngốc, lại chịu kích thích lớn như vậy. Phát điên cũng là chuyện bình thường. Hoắc Vô Song, anh thật sự nỡ lòng sao? Đây là 10 triệu đó. Quả nhiên mắt thấu thị có ích, bên trong ẩn chứa càn khôn. Chẳng lẽ đây là siêu năng lực mà sự tái sinh ban tặng sao? Đây là cái gì vậy? Cái này hình như cũng là một bức tranh. Thư ký Liễu, cô giúp tôi xem thử. Bức họa này có đáng giá một mục tiêu nhỏ không? Thôi không đưa cho cô nữa. Dù sao cô cũng chỉ được cái mã, chẳng có ích gì. Vừa nãy cô đã nhìn nhầm rồi. Đây chỉ là một bức tranh rách nát không đáng tiền. Bên trong có thể thêm thứ gì đáng giá chứ? Chẳng qua chỉ là một tờ giấy bỏ đi mà thôi. Hoắc đại thiếu gia, tôi ra 5 triệu tệ. Anh bán bức tranh này cho tôi thì sao? Như vậy anh còn có thể bớt lỗ một chút. 5 triệu tệ. Tử Kỳ, bức tranh này rốt cuộc có gì mờ ám? Nếu em không nhìn nhầm thì đây hẳn là tác phẩm chân thực của bậc thầy thư họa Vương Thái Lai thời Tấn. Giá trị, tôi ra 10 triệu tệ. Tôi ra 15 triệu tệ. Một lũ lão già tưởng tôi không biết hàng hả? 15 triệu tệ mà muốn mua chân tích của Vương Thái Lai của tôi sao? Hoắc Vô Song, anh vừa nãy đã xé nát bức tranh mà anh mua rồi. Bây giờ bức tranh trong tay anh thuộc về sàn đấu giá Từ thị chúng tôi. Tôi ra lệnh cho anh lập tức giao nó cho tôi. Đồ vô liêm sỉ, vô liêm sỉ. Nhìn gì mà nhìn? Anh ta tự mình mua bức tranh đó rồi xé nát bức cổ họa này. Lẽ ra phải thuộc về hội đấu giá Từ thị chúng tôi. Anh lại đây. Anh lại đây. Tôi sẽ đưa bức tranh cho anh. Hoắc Vô Song, tôi đã sớm đoán được anh sẽ dùng chiêu này
Tôi đã có sự phòng bị từ trước. Một cây kẹo mút thật lớn. Tôi Hoắc Vô Song, anh khốn nạn. Chắc chắn rất đau phải không? Tôi mời anh ăn kẹo mút. Cút. Anh cút ngay cho tôi. Sau này các người ai còn dám nhòm ngó đến bức tranh này, kết cục sẽ giống như Từ Văn Hạo. Hoắc Vô Song, Hoắc Vô Song, anh đừng quá đáng. Đương nhiên, nếu anh bằng lòng bán bức tranh này thì hội đấu giá từ thị chúng tôi sẽ dùng một mức giá rất hợp lý để mua lại nó. Bao nhiêu tiền? 10 mục tiêu nhỏ. Hoắc thiếu gia, là 100 triệu. Thành giao. Thằng ngốc này quả nhiên dễ lừa. Chân tích của đại sư Vương Thái Lai 1 tỷ chưa chắc đã mua được, nhưng giá thị trường là 200-300 triệu. Hoắc đại thiếu gia, vậy bây giờ ký hợp đồng đi. Không vội. Muốn thành giao, anh ta phải thực hiện giao kèo cá cược. Từ Văn Hạo, rốt cuộc anh đã cược cái gì? Lập tức thực hiện giao kèo. Nhưng mà Từ Văn Hạo, anh biết giá trị của bức tranh đó mà. Đừng quên, nhà họ Hoắc và nhà họ Từ khi xưa đã lập ra quy tắc của hội đấu giá. Từ Kỳ, anh Liễu thư ký, nếu tôi không nhớ lầm, nhà đấu giá này là do ông nội tôi và ông nội của súc sinh này cùng nhau sáng lập. Ba tôi 3 năm trước đã ký với gia chủ họ Từ thỏa thuận cá cược. Nhà nào có thể thông qua nhà đấu giá kiếm đủ 2 mục tiêu nhỏ thì nhà đấu giá này sẽ thuộc về nhà đó. Xem ra nhà đấu giá này sắp mang họ Hoắc rồi. Anh, đúng là có chuyện đó. Chuyện này khi xưa từng gây chấn động Vân Thành. Tôi đã nghe nói qua. Tôi cũng là một trong những người chứng kiến. Thằng đại ngốc nhà họ Hoắc. Hoắc đại thiếu gia tùy tiện sang tay bức tranh này, đâu chỉ kiếm được 2 mục tiêu nhỏ, nhà đấu giá từ thị này sau này chẳng phải sẽ đổi thành họ Hoắc sao? Tất cả các người im miệng hết đi. Liên quan gì đến các người? Tôi tuyệt đối không cho phép sàn đấu giá từ thị thất bại trong tay tôi. Đã chơi thì phải chịu thua. Tôi thay Từ Văn Hạo làm chủ. Anh ta lập tức thực hiện giao kèo. Hoắc đại thiếu, chúng tôi nguyện ý bỏ ra 100 triệu để mua lại bức tranh trong tay cậu. Mau nói cho tiểu mỹ nhân biết anh đã thua tôi cái gì rồi. Từ Kỳ, tôi Hoắc đại thiếu, tất cả mọi thứ trong sàn đấu giá này anh cứ tùy ý chọn, bao gồm cả nửa khối quốc ấn của Dã Lang Quốc và các món đồ sứ cổ trên đài. 2 món này tuy không tính là hàng cao cấp gì, nhưng cộng lại cũng phải hơn chục triệu rồi. Từ tiểu thư, cô tính toán thật tinh danh, cẩn thận tính tới tính lui, lại tính cả mình vào đó. Mấy thứ đó của cô nhìn là thấy không thú vị rồi. Tôi muốn cô. Người này quả nhiên là đồ ngốc. Mơ mộng hão huyền gì vậy? Cậu coi Từ Tử Kỳ tôi là loại người nào chứ? Hoắc Vô Song, chúng ta bây giờ đang làm ăn. Tôi hy vọng anh có sự lịch sự và tôn trọng cơ bản nhất đối với tôi. Từ Tử Kỳ tôi không phải là người dễ bị ức hiếp như vậy đâu. Tên súc sinh, mau nói cho tiểu mỹ nhân biết rốt cuộc anh đã thua tôi cái gì rồi. Hoắc Vô Song, anh đừng quá đáng. Vừa nãy tôi chỉ nói bâng quơ thôi, sao anh có thể coi là thật chứ? Đồ cún, anh muốn quỵt nợ hả? Vừa nãy tất cả mọi người đều có thể làm chứng đó. Vậy thì bức tranh này tôi không bán nữa. Từ Văn Hạo, rốt cuộc anh đã cá cược gì với anh ta mà khó thực hiện đến vậy? Có gì quan trọng hơn tương lai của sàn đấu giá sao? Từ Kỳ, anh đồ cún, anh không dám nói đúng không? Vậy để tôi nói thay anh. Tiểu mỹ nhân,
Vừa nãy anh ta đã công khai tuyên bố, nếu anh ta thua, sẽ đưa cô cho tôi, làm người hầu theo hầu tôi 1 tuần. Tiểu mỹ nhân, cô sẽ không cũng quỵt nợ giống anh ta chứ? Nhưng quy tắc lớn nhất của sàn đấu giá, uy tín là trên hết đó. Từ Văn Hạo, anh đã thua em cho cái tên ngốc này sao? Nói đi chứ. Từ Kỳ, anh chỉ nói bâng quơ thôi. Anh đâu ngờ cái tên ngốc này lại thật sự xé ra một bức chân tích của Vương Thái Lai chứ. Từ Văn Hạo, anh bị điên rồi sao? Anh lấy em ra làm vật cá cược, anh dựa vào cái gì? Huynh trưởng, như phú đó. Tôi nghe Hoắc nhị thiếu nói, Hoắc đại thiếu này trông có vẻ phong lưu, thật ra chỉ là một tên đại ngốc. Em làm người hầu của hắn sẽ không làm gì em đâu. Hơn nữa, bây giờ tất cả các cổ đông của tập đoàn Từ Thị luôn có ý kiến rất lớn về chi nhánh của chúng ta. Nếu bây giờ sàn đấu giá Từ Thị lại đổi họ thành Hoắc, thì họ sẽ càng không đồng ý em vào hội đồng quản trị. Đến lúc đó, tài sản của tập đoàn Từ Thị chúng ta có thể sẽ rơi vào tay của những cổ đông đó. Xem ra mỹ nhân nhỏ không muốn thực hiện giao kèo cá cược rồi. Thư ký Liễu, chúng ta đi thôi, nhớ sắp xếp người đến tiếp quản sàn đấu giá. Sau đó, hãy gỡ chữ từ trên tấm biển này xuống, thay bằng chữ Hoắc. Tôi xem sau này ai còn dám nói tôi Hoắc Vô Song chỉ biết chơi đùa với phụ nữ, không biết kiếm tiền. Anh đứng lại cho tôi. Ai nói chúng tôi không thực hiện giao kèo cá cược? Sàn đấu giá Từ Thị chúng tôi đặt uy tín lên hàng đầu. Dù sao tên ngốc này cũng không hiểu, tôi cứ coi như dỗ trẻ con mà dỗ hắn một chút vậy. Đây là tấm chi phiếu 100 triệu tiền, anh có thể rút bất cứ lúc nào. Anh đã có tiền trong tay rồi. Vậy bức tranh chân tích của Vương Thái Lai trên tay anh có thể đưa cho chúng tôi chưa? Mỹ nhân nhỏ, về nhà với tôi làm người hầu đi. Hãy phục vụ chủ nhân của cô thật tốt. 1 tuần sau tôi sẽ giao bức tranh này cho cô. Anh Hoắc Vô Song, anh dám làm càn với em gái tôi sẽ không tha cho anh đâu. Hoắc Vô Song, tôi đã chơi trốn tìm với anh xong rồi, bây giờ bức tranh này nên đưa cho tôi rồi chứ. Mỹ nhân nhỏ, cô đừng vội mà. Chúng ta đã nói là 1 tuần, mới có 1 ngày thôi mà. Không được, tôi là thiên kim nhà họ Từ, tôi đang tranh giành thân phận người thừa kế, không thể ở bên cạnh anh 7 ngày được. Công ty còn rất nhiều việc cần tôi xử lý. Hơn nữa, ở bên cạnh anh 7 ngày, danh tiếng của tôi sẽ bị hủy hoại hết. Tôi lấy gì mà đấu với họ chứ? Xem ra cô ấy cũng không dễ dàng gì. Đấu đá nội bộ gia tộc, bị chèn ép, thật đáng thương. Vậy được rồi, tôi sẽ để cô làm người hầu 1 ngày thôi. Anh muốn làm gì? Tôi đã đồng ý để cô chỉ làm người hầu 1 ngày thôi. Vậy cô có phải cũng nên cống hiến thêm một chút không? Bây giờ tôi muốn cô hôn tôi một cái. Nếu cô không muốn thì cũng không sao cả. Dù sao thì tôi chưa bao giờ thích ép buộc người khác làm những việc họ không thích, đặc biệt là những người xinh đẹp như cô. Nhưng bức tranh này thì không thể đưa cho cô được. Tấm chi phiếu tôi sẽ trả lại cho cô. Anh phải làm sao đây? Anh ta hình như muốn làm thật. Tôi buồn ngủ rồi. Nếu cô không hôn tôi thì tôi sẽ đi ngủ chưa đây? Đợi khi tôi ngủ dậy, tôi sẽ phải sắp xếp người đến tiếp quản nhà đấu giá. Đến lúc đó, ba của cô và các cổ đông của tập đoàn Từ Thị chắc chắn sẽ rất không vui. Sau này nhà đấu giá Từ Thị sẽ mang họ Hoắc. Đồ lưu manh thối tha. Hôn xong anh không được dở thêm chiêu trò nào nữa đâu đấy. Nếu không thì tôi sẽ không tha cho anh đâu. Họ đều nói tôi là đồ ngốc, nhưng cô đã thấy đồ ngốc nào biết lừa người chưa?
Bọn họ vậy mà lại cấu kết với nhau. Sao có thể như vậy được? Đó là từ nữ thần mà. Nhị thiếu gia, đại thiếu gia anh ấy. Nhị thiếu gia, anh đánh tôi làm gì? Chẳng làm nên trò trống gì, chỉ giỏi phá hoại. Tôi bảo cô đánh bại Hoắc Vô Song, vậy mà cô lại để hắn ta đấu giá được tác phẩm của Vương Thái Lai. Không những kiếm được 100 triệu mà còn đưa Tử Kỳ đến đây. Bọn họ đang làm gì ở trong đó vậy? Hoắc Vô Song, anh đã làm gì Tử Kỳ? Tử Kỳ, tôi đến cứu cô đây. Từ Tử Kỳ, quả nhiên là nữ thần trong lòng Hoắc Thiên Kỳ. Cái vẻ lo lắng này đến mức sắp khóc rồi. Anh đánh tôi làm gì? Cô ấy bây giờ là thư ký của tôi. Cậu đánh người của tôi thì phải xin lỗi. Bây giờ lập tức xin lỗi thư ký Liễu. Anh ấy vậy mà vì tôi mà đánh nhị thiếu gia. Anh bảo tôi xin lỗi một kẻ hạ nhân. Anh uống nhầm thuốc rồi, hay là đầu bị kẹp cửa vậy hả? Tôi bảo cậu xin lỗi. Nếu cậu không xin lỗi thì tôi sẽ đánh cho đến khi cậu xin lỗi. Vô Song, mau dừng tay. Hoắc Vô Song, mau thả Thiên Kỳ ra. Cậu ta, nếu cậu ta không xin lỗi thư ký Liễu thì con sẽ đánh cho đến khi cậu ta xin lỗi. Xem là miệng cậu ta cứng hay là nắm đấm của con cứng. Tôi xin lỗi mẹ anh. Vân Đình, anh mau quản Vô Song đi chứ. Thiên Kỳ sắp bị đánh hỏng não rồi. Tập đoàn Hoắc Thị sẽ không có người kế thừa mất. Cứ lấy cái này uy hiếp ba mãi. Không thể đổi sang lý do khác sao? Đồ cún, có xin lỗi không? Đại thiếu gia, tôi đã tha thứ cho nhị thiếu gia rồi. Anh thả nhị thiếu gia ra đi. Cô chỉ là một thư ký, cô còn dám dạy tôi làm việc hả? Xin lỗi hay không? Ba ơi, cứu con. Vô Song, con mau dừng tay lại. Ba mua kẹo mút cho con. Mua cho con một đống kẹo mút. Con đừng phát điên nữa. Không được, con cứ muốn đánh cậu ta. Con muốn gì bà cũng đồng ý với con. Con mau thả em con ra trước. Không phải hai đứa con đều là anh em tốt sao? Có chuyện gì con ngồi xuống nói chuyện được không? Bố nói lời phải giữ lời đấy nhé. Con trai ngốc của ba đã bao giờ lừa con đâu chứ? Vậy thì con muốn công ty bất động sản dưới tên cậu ta. Không được. Công ty bất động sản của tập đoàn Hoắc Thị vẫn luôn do Thiên Kỳ quản lý, không thể giao cho cậu ta được. Vô Song, con đổi điều kiện khác đi. Dựa vào đâu chứ? Hắn có thể đòi công ty đầu tư của con. Vậy con không thể đòi công ty bất động sản của cậu ta sao? Ba thiên vị. Vô Song, quản lý công ty bất động sản cần có kiến thức và kinh nghiệm chuyên môn. Con là đồ ngốc. Con đã ở nhà 3 năm rồi. Có phải quản lý công ty Thiên Kỳ giỏi hơn con không? Ba là nghĩ cho Hoắc gia chúng ta, cũng là nghĩ cho con. Con cứ tiếp tục ở nhà đi. Vậy bây giờ con sẽ đánh mất mạng cậu ta. Chỉ cần cậu ta mất mạng, mọi thứ của nhà họ Hoắc sẽ là của con. Anh. Được. Công ty bất động sản sẽ do con quản lý. Tuy nhiên, con phải đồng ý với ba một điều kiện. Con không được làm bậy trong công ty. Công ty đầu tư của con chưa đầy một ngày đã kiếm được một mục tiêu nhỏ. Vậy công ty bất động sản trong tay con chắc chắn sẽ kiếm được rất nhiều tiền. Đúng vậy. Vẫn là Vô Song giỏi kiếm tiền nhất. Hơn nữa còn kiếm được rất nhiều tiền. Khoan đã. Con không phải đã mua tác phẩm của Vương Thái Lai sao? Cái này, sao cái này chỉ kiếm được 100 triệu vậy? Thư ký Liễu, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Gia chủ, đại thiếu gia, anh ấy. Tử Kỳ. Bác Hoắc. Dì Tô. Tử Kỳ, sao con lại ở đây vậy? Con. Hoắc Vô Song, anh đã làm gì Tử Kỳ? Đương nhiên là chơi trò chơi mà tôi thích nhất đó.
Lần sau, nếu còn muốn trao đổi kỹ năng hôn môi thì nhớ tìm tôi. Hoắc Vô Song, anh dám cưỡng hôn Tử Kỳ? Anh rõ ràng biết tôi thích cô ấy mà cậu thích cô ấy thì sao? Cô ấy có thích cậu đâu. Cậu đúng là cóc ghẻ. Muốn ăn thịt Thiên Nga, cậu chỉ là không có sức hút bằng tôi thôi. Cậu Thiên Kỳ, con tỉnh lại đi. Con đừng dọn mẹ. Cậu chỉ là một tên hề. Con thứ thì mãi mãi không thể ra mặt được. Cái Hoắc Vô Song này rốt cuộc là ngốc thật hay giả ngốc đây? Cảm giác hắn ta không hề tầm thường. Bác Hoắc, con xin phép về trước. Được. Vô Song, con phải giải thích cho ba một tiếng. Con sợ mỹ nhân nhỏ buồn. Con liền đem bức tranh đó bán cho cô ấy với giá 100 triệu rồi. Con vì một người phụ nữ mà làm bậy, lại dám đem bức chân tích trị giá 1 tỷ mà con lại bán đi chỉ với giá 100 triệu. Ba, đây không phải làm bậy. Con làm vậy là để nối dõi tông đường cho Hoắc gia. Đợi khi con theo đuổi được từ Tử Kỳ sẽ sinh cho cha một cháu trai bụ bấm. Thiên Kỳ, con tỉnh rồi. Con làm mẹ sợ quá. Điều này không thể nào. Thiên Kỳ, mẹ, con chỉ muốn Tử Kỳ thôi. Cái Tử Kỳ đó có gì tốt chứ? Được nuông chiều từ bé, cả khuôn mặt đầy vẻ hồ ly tinh. Mẹ nói thật, cái Liễu Lôi đó cũng không tệ. Hơn nữa còn một lòng một dạ với con. Con việc gì phải treo trên một cái cây chứ? Mỹ nhân nhỏ đều là của tôi. Cái thằng cặn bã nhà cậu chẳng được tích sự gì. Hoắc Vô Song, anh cố tình gây sự với tôi, có phải không? Vân Đình, anh mau nhìn xem. Thằng Vô Song này, đầu óc nó lúc nào cũng toàn phụ nữ. Công ty bất động sản tuyệt đối không thể giao cho nó. Vô Song, mẹ kế con nói có lý. Con đã bán tác phẩm gốc của Vương Thái Lai cho cô gái nhà họ Từ kia. Nói là để nối dõi tông đường cho cô ta. Ba sẽ bỏ qua cho con. Nhưng công ty bất động sản liên quan đến gốc rễ của Hoắc gia chúng ta, không thể để con làm bừa. Hoắc Vô Song, tôi nói cho anh biết, tôi tuyệt đối không thể nào giao công ty bất động sản cho anh. Vô Song, con ở buổi đấu giá kiếm được 100 triệu, đó chỉ là do con may mắn. Nhưng chỉ dựa vào may mắn thì không đủ để điều hành tốt công ty bất động sản đâu. Theo tôi thì không những công ty bất động sản không thể giao cho con, mà công ty đầu tư trong tay con cũng không an toàn. Tôi thấy tốt nhất là giao luôn cho Vô Song. Nếu con đã không muốn giao công ty ra, vậy công ty Hỏa Tinh tạm thời vẫn do con quản lý. Nhưng ba chỉ cho con 1 tháng thời gian. Nếu trong vòng 1 tháng con không thể biến lỗ thành lãi, thì phải giao công ty cho em trai con quản lý. Con dám ghi âm sao? Con biết ngay các người sẽ lật lọng mà. Con không những đã biến lỗ thành lãi, mà con còn làm cho giá trị thị trường của công ty tăng gấp đôi. Lão Hoắc, nếu ba mà còn lật lọng nữa thì bây giờ con sẽ phát điên, đánh mất mạng Hoắc Thiên Kỳ. Con xem cái bản lĩnh của con kìa, nó còn dám thật sự đánh mất mạng con sao? Dù sao đi nữa, công ty đầu tư con có thể tiếp tục quản lý, nhưng công ty bất động sản con có thể ký thỏa thuận cá cược. Thỏa thuận cá cược sao? Cho con 1 tháng thời gian, con sẽ giúp công ty bất động sản kiếm được 200 triệu. Nếu con không làm được thì con sẽ giao công ty bất động sản và công ty đầu tư toàn bộ cho Hoắc Thiên Kỳ. Nhưng nếu con làm được, con muốn vào hội đồng quản trị tập đoàn Hoắc Thị, đảm nhiệm chức vụ tổng tài của tập đoàn. Con đúng là hồ đồ. Con ơi, con nghĩ rằng 200 triệu này dễ dàng kiếm được như vậy sao? Công ty bất động sản của chúng ta 1 năm lợi nhuận cũng chỉ 100 triệu mà thôi. Con mau cất cái thỏa thuận cá cược gì đó của con đi. 1 năm không kiếm được 100 triệu, đó là do Hoắc Thiên Kỳ vô năng. Nếu công ty nằm trong tay con đảm bảo
ít nhất sẽ kiếm được 200 triệu. Hoắc Vô Song, tôi thấy anh đang khoác lác, không sợ bị trẹo lưỡi sao? Anh thật sự nghĩ 200 triệu có thể tự nhiên mà có được sao? Vân Đình, em nghĩ Vô Song tự tin như vậy, chúng ta nên cho nó một cơ hội chứ. Đầu óc nó chỉ có một nếp nhăn thôi, em cũng hồ đồ theo hả? Không phải vừa nãy chính em đã nói rồi sao? Việc nó có thể mua được tác phẩm thật của Vương Thái Lai hoàn toàn là do may mắn. May mắn cũng là một phần của thực lực mà. Hơn nữa, Vô Song nếu có thể kiếm đủ 200 triệu tệ thì tốt. Còn nếu không kiếm đủ thì cũng vừa hay để nó dứt lòng. Từ nay không còn nhúng tay vào việc kinh doanh của công ty nữa, cứ yên tâm ở nhà. Là một thiếu gia giàu có, hình như cũng có lý. Không phải, mẹ banh vực anh ta làm gì? Anh ta, con im đi. Vô Song, vì đã ký thỏa thuận cá cược, vậy nếu con không làm được thì thêm một điều nữa, tự nguyện từ bỏ quyền thừa kế tập đoàn Hoắc Thị. Sau này doanh nghiệp của nhà họ Hoắc sẽ giao cho Thiên Kỳ thừa kế. Thế nào? Vậy con cũng muốn thêm một điều kiện. Nếu con thành công, mẹ phải giặt đồ lót cho con 1 tháng. Con, thằng ngốc này dám tính toán bà đây sao? Nhưng nó căn bản không thể kiếm được 200 triệu tệ. Hỗn xược. Trong nhà chúng ta có rất nhiều bảo mẫu, cô ấy là mẹ kế của con, sao con có thể để mẹ kế giặt đồ lót cho con chứ? Anh dám có ý đồ với mẹ tôi liều mạng với anh. Thiên Kỳ, Vân Đình, em nghĩ Vô Song chắc chắn là vì hồi nhỏ mẹ đã không còn, quá nhớ mẹ nên mới muốn em giặt đồ lót cho nó. Tuy em là mẹ kế, nhưng nếu có thể chăm sóc được tâm hồn của đứa trẻ thì cũng là điều nên làm mà. Vô Song, chỉ cần con trong vòng 1 tháng kiếm đủ 200 triệu tệ, mẹ kế sẽ đồng ý điều kiện của con. Nhưng con cũng phải tuân thủ lời hứa của mình. Từ nay về sau từ bỏ quyền thừa kế tập đoàn Hoắc Thị. Tập đoàn Hoắc Thị sẽ giao cho Thiên Kỳ quản lý. Nhất ngôn vi định, ai chơi quỵt, người đó là cún. Thỏa thuận cá cược. Đại thiếu gia, cái yên tâm. Đại thiếu gia tôi tự có chừng mực. Hoắc Vô Song, anh cứ chờ mà thua thảm hại, hoàn toàn từ bỏ tư cách người thừa kế đi. Hoắc Thiên Kỳ, đồ khốn, muốn đánh nhau hả? Cậu, không phải, hai anh em con có thôi không hả? Vô Song, làm loạn xong lần này, con cứ ngoan ngoãn ở nhà cho ba, không được gây rối nữa. Yên tâm đi lão Hoắc, lần này tôi nhất định sẽ thắng. Vu phó tổng, đây là đơn thanh toán, cần ngài ký tên. Cô chính là thực tập sinh mới đến phòng tài chính. Tiểu Nhã. Vâng, thưa Vu phó tổng. Phòng tài chính tổng cộng có 5 thực tập sinh, cuối cùng chỉ có thể giữ lại 1 người. Chuyện đó chỉ là một lời của tôi. Hôm nay nếu cô chiều chuộng tôi tốt, tôi sẽ cho cô làm tổ trưởng tổ của cô. Còn dám trốn tránh, tôi thích cái cảm giác muốn từ chối mà vẫn đón nhận này. Vu phó tổng, tôi làm việc là để dựa vào năng lực của bản thân, chứ không phải dựa vào loại hành vi đê tiện này. Còn giả vờ nữa, lát nữa tôi sẽ lột hết quần áo của cô, xem cô còn giả vờ thế nào. Anh tiện nhân, hôm nay tôi nhất định phải có được cô. Đây là địa bàn của tôi, dù cô có kêu gào khản cả cổ cũng không ai dám giúp cô đâu. Cô như vậy chỉ khiến tôi càng thêm hưng phấn thôi.
Nữ nhân viên của công ty chúng tôi chỉ có thể chơi trò chơi với tôi thôi. Để tôi xem là đồ khốn nào đang dở trò lưu manh ở đây vậy. Tiểu Nhã, tôi cứ tưởng là ai, thì ra là thiếu gia đại ngốc, nhà họ Hoắc. Cửa văn phòng của tôi bị cậu làm hỏng rồi, phải bồi thường theo giá. Đồ cún, dám ức hiếp em gái tôi sao? Em gái của anh, cho dù là em gái kết nghĩa của tôi, cũng không được. Đây là địa bàn của nhị thiếu, chưa đến lượt anh làm càn đâu. Bây giờ, dù tôi có đánh bẹp anh, nhị thiếu cũng sẽ gánh vác thay tôi. Đồ khốn, để tôi xem anh trốn đi đâu. Anh tấn công vào hạ bộ của người ta, anh không có võ đức. Võ đức cái con khỉ. Đồ khốn, bây giờ lập tức xin lỗi Tiểu Nhã cho tôi. Tôi đường đường là phó tổng của công ty, anh lại bắt tôi xin lỗi một tiện nhân nhỏ bé. Đầu óc anh bị kẹp vào cửa rồi hả? Để tôi xem anh có thể cứng miệng đến bao giờ. Tất cả dừng tay. Đường Tiểu Nhã, tôi bảo cô đến gặp Vu phó tổng để đưa đơn hàng, cô làm cái cho gì vậy trời? Tống Lệ, giám đốc phòng tài chính Hoắc Thị. Chị học trưởng, em đã nói bao nhiêu lần rồi, ở công ty phải gọi tôi là giám đốc. Giám đốc. Tiểu Nhã, em không làm gì sai cả, không cần phải nhún nhường bọn họ. Giám đốc, là hắn ta giở trò lưu manh, hắn ta lấy việc thực tập chuyển chính thức, muốn áp dụng quy tắc ngầm với tôi không đồng ý, hắn ta liền dùng vũ lực. Vu phó tổng, thật sự xin lỗi, tôi không ngờ rằng cô nhóc Đường Tiểu Nhã này lại không hiểu chuyện đến vậy. Đường Tiểu Nhã, Vu phó tổng có thể để mắt đến cô là vinh dự của cô. Cô còn dám bám lấy Vu phó tổng của chúng tôi không buông. Cẩn thận, hôm nay tôi sẽ khiến cô không thể đứng mà đi ra ngoài được. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Đem hắn ta quăng ra ngoài, tôi xem ai dám. Có biết hắn ta là ai không? Không cần nói nhảm với bọn họ. Cái đồ xấu xí này và cái tên cẩu phó tổng này chính là cấu kết với nhau, hợp sức lại muốn áp dụng quy tắc ngầm với Tiểu Nhã. Bọn họ đều không phải cái thứ tốt đẹp gì cả. Anh dám nói tôi là đồ xấu xí? Các người còn đứng ngây ra đó làm gì? Trừng trị hắn ta thật nặng cho tôi. Anh và cả cô nữa đều bị sa thải rồi. Bây giờ lập tức thu dọn đồ đạc, cút ngay cho tôi. Hoắc Thị không nuôi kẻ vong ơn bội nghĩa và đồ xấu xí. Anh tưởng rằng anh là ai chứ? Anh chẳng qua chỉ là một tên trợ thủ ngốc nghếch mà tiện nhân nhỏ bé Đường Tiểu Nhã này tìm đến thôi. Còn dám ở đây nói năng sằng bậy. Tôi thấy anh là không muốn làm việc ở đây nữa rồi phải không? Tôi nói cho cô biết, cô bây giờ khiến tên ngốc này quỳ xuống xin lỗi tôi và Vu phó tổng một tiếng, tôi vẫn có thể thay cô cầu xin để cô tiếp tục ở lại đây. Mẹ cô bị bệnh nhập viện, chắc phải tốn không ít tiền nhỉ. Giám đốc Tống, hắn ta quả thực có tư cách sa thải cô. Vu phó tổng, anh đang đùa gì vậy? Hắn ta chẳng qua chỉ là tên trợ thủ ngốc nghếch mà Đường Tiểu Nhã tìm đến thôi. Có quyền gì mà sa thải tôi chứ? Tôi là giám đốc tài chính của công ty, là lãnh đạo cấp trung của công ty. Sao tôi lại thấy cái tên ngốc đó trông quen mặt quá? Trước đây tôi hình như cũng đã gặp ở đâu rồi. Giám đốc Tống của chúng ta lần này e là sẽ gặp rắc rối lớn rồi. Trước đây cô ta đã không chỉ một lần đẩy thực tập sinh cho Vu phó tổng. Nói nhỏ thôi, còn muốn làm việc ở công ty nữa không? Hoảng cái gì? Tập đoàn Hoắc Thị ngoài tổng tài nhị thiếu gia của chúng ta ra, còn có một đại thiếu gia là một kẻ ngốc. Cô chưa gặp thì cũng nên nghe nói qua rồi chứ. Anh ta chính là tên ngốc đó hả? Cứ yên tâm, công ty chúng ta ngoài nhị thiếu gia ra, không ai có tư cách sa thải chúng ta. Cho dù có sa thải chúng ta, tôi cũng sẽ dẫn theo những nhân viên chủ chốt của công ty rời đi hết. Đến lúc đó, công ty của các người cũng không thể tiếp tục hoạt động được. Đúng rồi, tôi hình như nghe nói anh và nhị thiếu gia có một thỏa thuận cá cược đúng không? Trong vòng 1 tháng phải kiếm đủ 200 triệu. Anh nghĩ bây giờ tôi dẫn theo những nhân viên chủ chốt của công ty rời đi, thỏa thuận cá cược của anh có thể thắng được không? Bây giờ hãy cúi đầu xin lỗi tôi, rồi bồi thường tổn thất tinh thần cho tôi 5 triệu. Nếu không tôi... Anh, đồ khốn, dám uy hiếp bổn thiếu gia hả?
Thư ký Liễu, gọi điện cho giám đốc bộ phận nhân sự, bảo họ sa thải tất cả bọn họ. Đại thiếu gia, trước đây công ty bất động sản vẫn luôn do Vu phó tổng quản lý. Chuyện lớn như vậy, có phải nên thông báo cho gia chủ một tiếng không? Bây giờ là công ty của tôi muốn sa thải ai thì sa thải người đó. Chẳng lẽ tôi không sa thải mấy con ruồi này, bọn họ có thể giúp tôi thắng được Hoắc Thiên Kỳ sao? Đại thiếu gia, sao tôi lại thấy anh hình như không còn ngốc nữa rồi? Ngốc hay không ngốc, tùy thuộc vào tâm trạng của tôi. Anh dám sa thải tôi sao? Tôi muốn nộp đơn khiếu nại lao động. Tôi muốn khiến anh thân bại danh liệt. Cô nghĩ cô thắng kiện tập đoàn Hoắc Thị sao? Cô bị tình nghi vi phạm quy tắc ngầm nơi công sở. Tôi đã báo án cho đội chấp pháp rồi. Có gì thì lát nữa hãy nói với đội chấp pháp. Tôi không có. Cô nói bậy bạ. Cô không có bằng chứng. Đúng vậy, cô căn bản không có bằng chứng. Những người cung cấp bằng chứng sẽ được thăng chức tăng lương, cộng thêm một khoản tiền thưởng 100.000 tệ. 100.000 có thể bằng lương 1 năm của tôi rồi. Tôi có thể làm chứng. Tôi đã sớm thấy Tống Lệ trướng mắt rồi. Tôi cũng có thể làm chứng. Còn tôi nữa. Các người. Đại thiếu gia, nhiều nhân chứng như vậy. Chuyện quy tắc ngầm của anh và cái đồ xấu xí kia không giấu được đâu. Anh nói xem, nếu thật sự đến nơi chấp pháp, Hoắc Thiên Kỳ sẽ vì một con cún như anh mà đối phó với đội chấp pháp sao? Tôi sai rồi. Bây giờ tôi xin lỗi. Anh có thể tha cho tôi không? Hảo hán không chịu thiệt trước mắt. Tôi phải giữ chân tên ngốc này trước đã. Được thôi, vậy tôi sẽ cho anh thêm một cơ hội nữa. Tiểu Nhã, xin lỗi. Tôi không nên làm chuyện đó với cô. Đều tại giám đốc Tống. Là cô ta đẩy cô cho tôi. Cô ta thường dùng thực tập sinh để hối lộ tôi, để tôi giúp cô ta thăng chức tăng lương. Cái tên họ Vu kia. Anh nói bậy bạ. Đều là do anh mê sắc mà mất trí, cứ đòi tôi đưa thực tập sinh cho anh. Anh đừng có mà đổ oan cho tôi chứ. Thư ký Liễu, đã ghi âm lại hết chưa? Đã ghi âm lại rồi. Đã gửi cho đội chấp pháp làm bằng chứng. Hoắc Vô Song, anh dám đùa giỡn tôi sao? Có muốn không bị sa thải không? Có muốn thăng chức tăng lương không? Tiếp theo, xem các người thể hiện thế nào. Đồ khốn, buông tôi ra. Hoắc Vô Song, tôi là phó tổng giám đốc của công ty. Tôi là bộ não của công ty. Không có tôi, anh sẽ chẳng làm nên trò trống gì đâu. Đưa đi. Buông tôi ra. Tiểu Nhã, học tỷ biết lỗi rồi. Em thay học tỷ cầu xin đại thiếu gia một tiếng. Học tỷ không thể mất công việc này. Học tỷ không muốn đi chỗ chấp pháp. Cầu xin em đó. Tiểu Nhã, em không thể nhẫn tâm thấy nạn không cứu như vậy. Khóa các em, nhiều sinh viên tốt nghiệp như vậy, chị chỉ cho em đến công ty thực tập. Chị coi em như em gái ruột của mình. Cô đã sớm quyết định giao tôi cho Vu phó tổng kia đúng không? Chị không có. Hai người các anh lôi cái đồ xấu xí này ra ngoài. Tiểu Nhã, em không thể đối xử với chị như vậy. Hoắc Vô Song này quả thực là kẻ ngốc lớn nhất Vân Thành. Công ty bất động sản khởi nghiệp của Hoắc Thị về tay anh ta chưa đến 2 ngày đã sắp phá sản rồi. Nghe nói gia chủ họ Hoắc này sau khi biết tin đã tức đến ngất xỉu ngay tại chỗ, bây giờ vẫn còn ở bệnh viện chưa tỉnh lại. Mảnh đất vàng số 3 ven biển này, Hoắc Vô Song lúc này lại đem ra đấu giá. Thật là lỗ đến mức thổ huyết. Vũ Trạch, nếu không phải tôi dùng thủ đoạn, Hoắc Vô Song sẽ không thể nào đem mảnh đất này ra đấu giá. Đừng trách tôi không nhắc nhở cậu nhé. Gia đình họ Tống các cậu cũng làm bất động sản. Mảnh đất vàng ven biển này có thể khiến ngành bất động sản của Tống gia một bước lên mây. Nhị thiếu, tôi rất tò mò,
Cậu nói Hoác gia các cậu để giành được mảnh đất này đã phải trả một cái giá lớn như vậy, sau này lại đầu tư nhiều tài nguyên đến thế. Cậu cam tâm đem mảnh đất này nhường cho Tống gia chúng tôi sao? Mỗi người lấy thứ mình cần thôi. Cậu muốn mảnh đất này, cái tôi muốn là trở thành người thừa kế duy nhất của Hoác gia. Đúng vậy, Vũ Trạch, tôi đã mang toàn bộ gia sản cùng với cổ phần của tôi trong tập đoàn Từ Thị, tất cả đều thế chấp cho cậu rồi. Mảnh đất vàng ven biển này chắc chắn chỉ có lời chứ không lỗ. Cậu nhất định phải giành được nó đấy. Nghĩ phức tạp làm gì chứ? Sàn đấu giá này là của họ Từ mà. Cậu nói với em gái cậu một tiếng, thao túng ngầm một chút, không phải là được rồi sao? Cậu không biết sao? Lần trước tôi đã cược em ấy cho Hoác Vô Song, em ấy đã không thèm nói chuyện với tôi nữa rồi. Tử Kỳ, tất cả là tại cái tên Hoác Vô Song đại ngốc đó. Bây giờ Tử Kỳ cũng không thèm để ý đến tôi nữa. Khốn nạn, tôi nhất định phải cho cái tên ngốc đó biết tay. Đồ đại ngốc, tuy tôi và Nhị Thiếu là anh em, nhưng Tống gia chúng tôi và Hoác gia các anh trong ngành bất động sản là đối thủ của nhau. Cho nên tôi phải cảm ơn thiện ý này của đại thiếu gia, đem mảnh đất vàng ven biển này tặng cho Tống gia chúng tôi, để Tống gia chúng tôi có thể nhờ mảnh đất này một bước lên mây. Thư ký Liễu, cún nhà ai không xích cẩn thận lại chạy đến đây rồi. Đồ đại ngốc, anh mắng ai là cún hả? Không phục thì cắn tôi đi, đồ ngu. Khốn nạn, tôi đừng chấp nhặt với cái tên ngốc này. Việc cấp bách bây giờ là giành được mảnh đất này. Đến lúc đó đợi gia chủ họ Hoác đuổi hắn ra khỏi Hoác gia. Cậu muốn xử lý thế nào thì xử lý thế đó. Tôi muốn xích hắn lại làm cún. Hôm nay buổi đấu giá của Từ Thị chúng tôi nhận được ủy thác từ ông Hoác Vô Song, sẽ bắt đầu đấu giá mảnh đất số 3 ven biển của tập đoàn Hoác Thị. Mảnh đất này hiện nay có giá trị thương mại thế nào thì không cần tôi phải nói nhiều nữa rồi. Quy tắc đấu giá, người trả giá cao nhất sẽ thắng. Bây giờ tôi xin tuyên bố buổi đấu giá chính thức bắt đầu. Giá khởi điểm 150 triệu. Mảnh đất này rốt cuộc có vấn đề gì mà có thể không đáng một xu? Chẳng lẽ là đất có tà khí? Kính thưa quý vị, tôi tin rằng quý vị đều đã biết rồi, tập đoàn Hoác Thị hiện đang đối mặt với khó khăn chưa từng có, sắp phá sản. Vì vậy, chúng ta hoàn toàn có thể nhân cơ hội này mua mảnh đất này với giá thấp, hoàn toàn không cần thiết phải đẩy giá ở đây. Vậy nên, quý vị, hôm nay hãy nể mặt Tống gia tôi một chút. Tống Vũ Trạch tôi nhất định sẽ ghi nhớ trong lòng, sau này nhất định sẽ báo đáp. Từ tiểu thư, hắn ta đang vi phạm quy định. Đại thiếu gia, nếu mảnh đất này không có ai đấu giá mà để Tống Vũ Trạch lấy đi với giá gốc thì chi phí chúng ta đã đầu tư ban đầu hoàn toàn không thể thu hồi lại được. Nếu gia chủ biết được, nhất định sẽ không tha thứ cho anh đâu. Tôi còn không vội. Cô vội cái gì chứ? Nhưng mà 150 triệu. Hoác Vô Song, hôm nay tôi sẽ cho anh thấy rõ thế nào là sức ảnh hưởng. Tôi thừa nhận
Hoác gia các người có sức ảnh hưởng ở Vân Thành, không thua kém Tống gia chúng tôi. Nhưng mà mọi người đều nể mặt Hoác gia, chứ không phải cái tên đại ngốc như anh. Tôi muốn xem thử cái tên đại ngốc như anh có thể kiêu ngạo đến bao giờ. Từ Kỳ, trực tiếp công bố kết quả đấu giá đi. Tống gia tôi đã có được mảnh đất này. 160 triệu. Anh, xin lỗi, Tống thiếu gia, giá trị của mảnh đất này là không thể đong đếm được. Không ai lại đi làm khó chuyện làm ăn cả, đúng không? 180 triệu. 200 triệu. Tôi, Tống thiếu gia, đây chỉ là chuyện làm ăn thôi. Tôi tham gia đấu giá, nhưng không ảnh hưởng đến tình cảm giữa chúng ta. $250 triệu. Tôi xem thử các người còn ai dám theo nữa. 300 triệu. 380 triệu. Cái cách cô ăn thật khó coi. Cẩn thận, không có đàn ông nào thích cô đâu. 400 triệu. Những người này đều điên hết rồi sao? Mảnh đất này tuy đáng giá, nhưng cũng không đáng nhiều tiền đến thế chứ. 500 triệu. Khốn nạn. Mảnh đất này đã bị đẩy giá lên cao như vậy rồi. Tiền là từ trên trời rơi xuống sao? Từ tiểu thư, mau công bố kết quả đi. Con cuốn cản đường tôi kia hình như không trả nổi giá nữa rồi. Cái đồ đại ngốc nhà anh mắng ai là cuốn đấy? Thư ký Liễu, cái tên cuốn nhà quê này tức giận rồi. Không sao đâu, đợi tôi bán được mảnh đất này rồi, tôi cũng sẽ mua một sợi dây để xích hắn lại. Đồ khốn. Tôi, Vũ Trạch, đừng chấp nhặt với tên ngốc này. Việc cấp bách bây giờ là phải giành được mảnh đất này. Nếu cậu không ra tay nữa thì sẽ bị người khác mua mất đấy. Mảnh đất này bây giờ đã bị đẩy giá quá cao rồi, hoàn toàn vượt quá ngân sách của tôi. Nếu tôi còn nâng giá nữa. Ngồi đi. Vũ Trạch, không phải tôi nói cậu đâu. Tầm nhìn của cậu quá thiển cận rồi. Ban đầu, mảnh đất số 3 ven biển này, khi Hoác gia chúng tôi có được, ít nhất đã tốn trọn 200 triệu đấy. Cộng thêm giá trị tăng lên hiện tại, bản thân nó đã có giá trị quá cao rồi. Nếu không phải Hoác Vô Song, cái tên đại ngốc đó, làm sụp đổ ngành bất động sản của Hoác gia chúng tôi, thì cậu và đám người này căn bản không có tư cách đấu giá mảnh đất này đâu. Cậu biết không? Đúng vậy, Vũ Trạch. Mảnh đất vàng ven biển này là mảnh đất cuối cùng ở Vân Thành đấy. Gọi là đất kim cương cũng không quá lời. Đừng chần chừ nữa. 500 triệu lần một. $600 triệu. $800 triệu. 1 tỷ. Chúc mừng Tống thiếu đã giành được mảnh đất số 3 ven biển của Hoắc thị. Từ tiểu thư, mau công bố kết quả đi. 1 tỷ lần 1, lần 2, lần 3, chốt. Chúc mừng Tống thiếu đã giành được mảnh đất số 3 ven biển. Thật đáng tiếc cho mảnh đất này, nhưng một mảnh đất có thể đổi lấy việc tôi hoàn toàn kế thừa Hoắc thị thì cũng đáng giá rồi. Ba, Hoắc Vô Song đã bán mảnh đất số 3 ven biển rồi. Con không thể ngăn cản được. Cái gì? Cái tên phá gia chi tử này
Vân Đình, huyết áp của anh vừa mới hạ xuống. Bác sĩ nói anh không được tức giận. Vậy Vô Song, có lẽ nó chỉ nhất thời hồ đồ thôi. Anh đừng trách nó. Anh không nên đặt hy vọng vào nó. Lẽ ra anh đã sớm nên giao quyền thừa kế của Hoắc gia vào tay Thiên Kỳ rồi. Đi, lập tức chuẩn bị xe cho anh. Anh sẽ đi tìm thằng nhóc đó ngay bây giờ. Anh muốn giao quyền thừa kế của Hoắc gia vào tay Thiên Kỳ, trước mặt nó. Nhưng bác sĩ nói anh vẫn cần phải nghỉ ngơi mà. Chuẩn bị xe. Hoắc đại thiếu gia, tiền đã vào tài khoản rồi. Đến lúc thực hiện lời hứa rồi chứ. Hoắc Vô Song, Từ tiểu thư, giúp tôi sắp xếp một buổi đấu giá. Tôi muốn đấu giá mảnh đất số 3 ven biển. Nếu cô không đồng ý thì coi chừng ảnh hôn nhau của chúng ta bị lan truyền đấy. Hoắc Vô Song, anh dám sao? Hoắc Vô Song, anh... Tôi chỉ là ngốc thôi, chứ không phải biến thái. Tôi sẽ không dùng thủ đoạn đê tiện như vậy đâu. Cảm ơn cô. Hôm nay đã giúp tôi tìm 3 người đóng giả khách hàng, lừa được cái tên khốn Tống Vũ Trạch đó. Ngay cả khi lô đất số 3 đầy tiềm năng đó bán được 1 tỷ đi chăng nữa, nhà họ Tống cũng sẽ không lỗ đâu. Chẳng qua chỉ là kiếm ít hơn một chút thôi. Hay là tôi cá cược thêm lần nữa. Nếu cô thua, cô sẽ gả cho tôi. Nếu tôi thua, 1 tỷ này sẽ thuộc về cô hết. Lời này là thật sao? Lần trước bị hắn ta ức hiếp, lần này lấy của hắn 1 tỷ làm tiền bồi thường, cũng coi như huề nhau. Nếu nhà họ Tống kiếm được tiền từ lô đất này, 1 tỷ này sẽ thuộc về cô hết. Nếu nhà họ Tống thua lỗ, tôi sẽ hẹn hò với cô thêm một lần nữa. Lần này anh thua chắc rồi. Hoắc đại ngốc. Tiếp theo, nhà họ Tống chúng tôi sẽ dốc toàn lực để phát triển lô đất ven biển số 3 này. Tôi phải cảm ơn đại thiếu gia anh đã tặng cho nhà họ Tống chúng tôi một món quà tốt như vậy. Kế toán vàng của nhà họ Tống chúng tôi đã ước tính rồi. Lô đất này ít nhất cũng mang lại cho nhà họ Tống chúng tôi 300 triệu lợi nhuận dòng. Nhà họ Tống chúng tôi sẽ trở thành người đứng đầu trong giới bất động sản Vân Thành. Đừng vội mà, cứ để viên đạn bay thêm một lát nữa đi. Đồ nhà quê, đồ khốn, muốn mất mạng hả? Vũ Trạch, không cần cậu ra tay đâu. Đợi một lát nữa, lão gia, nhà chúng tôi sẽ đến. Đợi cái tên phế vật này bị đuổi ra khỏi cửa nhà họ Hoắc cũng chưa muộn. Tử Kỳ, cô là một người phụ nữ thông minh. Hãy tránh xa cái tên ngốc này một chút, đừng để bị hắn ta lây bệnh. Hoắc Thiên Kỳ, nữ thần mà cậu không thể theo đuổi được. Tôi đã nếm thử rồi đấy. Ngọt lắm. Anh nói bậy. Tử Kỳ sao lại nhìn chúng cái tên đại ngốc như anh chứ? Hoắc Vô Song, thả em gái tôi ra. Anh quên rồi sao? Cô ấy là người mà anh đã cược thua tôi đó. Anh, tôi không nói nhiều với anh nữa. Đợi bác Hoắc đến sẽ đuổi anh ra khỏi nhà họ Hoắc, khiến anh sống không bằng súc vật. Tôi khuyên anh bây giờ mau quỳ xuống cầu xin tha thứ đi. Lát nữa khi chúng tôi hành anh, còn có thể cân nhắc ra tay nhẹ nhàng một chút. Màn kịch hay sắp bắt đầu rồi. Hoắc Vô Song, hôm nay tôi nhất định phải đánh mất mạng cái tên phá gia chi tử nhà con. Sao em không kéo anh lại? Vân Đình, em thấy đứa trẻ Vô Song này cũng nên dạy dỗ một chút rồi. Nếu không phải anh cứ nuông chiều nó,
thì cũng sẽ không gây ra cục diện như ngày hôm nay đâu. Ba dựa vào đâu mà đánh con? Thằng nhóc thối. Công ty bất động sản khởi nghiệp của Hoắc thị chúng ta sắp bị con làm cho phá sản rồi. Ba đánh con một trận không phải là đúng sao? Ba, con là vì muốn giúp công ty kiếm tiền mà. Con vừa mới giúp công ty kiếm được 1 tỷ đó. Ba không thể đánh con. Lô đất vàng số 3 ven biển này, con có biết tiềm năng của nó cao đến mức nào không? Con bán 1 tỷ, chỉ coi như không lỗ, nhưng một xu cũng không kiếm được. Hơn nữa, vì chuyện này sẽ khiến tập đoàn Hoắc thị chúng ta trở thành trò cười cho cả Vân Thành. Vũ Trạch, con và Thiên Kỳ đều là bạn bè. Vô Song nó cứ hồ đồ mãi. 1 tỷ vừa rồi, chú sẽ bảo Vô Song trả lại cho con ngay. Nó không biết mảnh đất này là tâm nguyện của bác và mẹ nó. Cho nên, bác là thế này. Tình nghĩa là tình nghĩa, làm ăn là làm ăn. Quy tắc của sàn đấu giá này bác cũng hiểu mà. Hợp đồng đã ký rồi, búa đã gõ định thì không thể thay đổi được nữa. Nhưng mà cái đó, bác nghe con nói, đến lúc đó, cái này, sau khi khu đất số 3 ven biển được phát triển xong, con sẽ mời bác đích thân đến Cát Băng khánh thành cho chúng con. Ba, tất cả là tại con bất tài, không thể trông chừng Vô Song. Con vừa ngăn anh ta đã định ra tay đánh con. Vân Đình, mảnh đất ven biển không còn nữa, nhưng Hoắc gia vẫn còn đó mà. Chúng ta vẫn còn cơ hội phát triển những mảnh đất khác. Bây giờ vấn đề cốt lõi là anh phải nhanh chóng chọn ra người thừa kế của tập đoàn. Anh biết đấy, vì Vô Song gây chuyện như vậy, các cổ đông lớn của chúng ta đều đang lo lắng không thôi, sợ nó cứ tiếp tục gây rối. Điều này không có lợi cho sự đoàn kết nội bộ của tập đoàn chúng ta. Gia chủ, đại thiếu gia chỉ là nhất thời lầm lỡ. Tất cả là tại tôi đã không phò tá đại thiếu gia tốt. Không trách đại thiếu gia được. Liễu Lôi, hãy xác định rõ thân phận và địa vị của cô. Ở đây không có phần cho cô nói. Anh có duyên với phụ nữ ghê nhỉ? Cô thư ký nhỏ này lại bảo vệ anh như vậy. Ghen rồi hả? Đồ vô liêm sỉ. Vô Song, con đã phạm sai lầm lớn như vậy. Ba không trách con, nhưng quyền thừa kế của Hoắc gia phải giao cho Thiên Kỳ. Kính thưa quý vị, bây giờ tôi xin tuyên bố trước mặt các quyền quý danh tiếng của Vân Thành ngay tại đây, tập đoàn Hoắc thị của chúng ta trong tương lai sẽ do ông cha hờ này cũng coi như còn chút lương tâm, không quên sản nghiệp Hoắc gia là do người vợ cả của ông ta cùng ông ta gây dựng nên. Nhưng bí ẩn về mảnh đất ven biển này cũng nên được hé lộ vào lúc này rồi. Mình sẽ không linh cảm sai chứ? Sẽ do... Alo ba, ba cứ yên tâm, khu đất số 3 ven biển đã được con giành lấy rồi. Tống gia chúng ta sắp sửa đứng trên đỉnh cao của Vân Thành rồi. Ba cứ yên tâm đi, tiền đã nộp rồi, hợp đồng cũng đã ký rồi. Nếu như bọn họ tự ý vi phạm hợp đồng, đến lúc đó họ phải bồi thường cho chúng ta 10 lần tiền phạt vi phạm hợp đồng. Cái gì? Mảnh đất có vấn đề? Theo xác nhận của đội ngũ chuyên gia hàng hải quốc tế tại vùng biển thuộc về khu đất số 3 ven biển Vân Thành đó đã phát hiện loài cá heo trắng quý hiếm, có nguy cơ tuyệt chủng. Sau khi các cơ quan có thẩm quyền nghiên cứu, khu đất số 3 ven biển sẽ được giữ nguyên hiện trạng, không tiến hành khai thác. Chuyện gì thế này? Tôi không nhìn nhầm chứ? Khu đất số 3 cũng không thể khai thác, giá trị thương mại chẳng phải đã về không rồi sao? Đúng vậy, chính phủ nhiều nhất cũng chỉ có thể mua lại với giá vốn đấu giá ban đầu. Ban đầu, Hoắc thị đã chi chưa đến 200 triệu. Tống thiếu gia chính là phải lỗ 800 triệu. 800 triệu, đúng vậy, gần như là toàn bộ số vốn của Tống gia. Bây giờ sẽ phải đối mặt với nguy cơ dòng tiền sụp đổ. Không thể nào.
Thằng đại ngốc, anh đùa tôi sao? Ba nó còn ở đây mà. Tống Vũ Trạch, cậu lại dám chửi con trai tôi như vậy sao? Bác Hoắc, là thế này. Bác xem, hai nhà chúng ta là thế giao. Còn với Thiên Kỳ, lại là anh em tốt. Thế này, khu đất số 3 ven biển này, con trả lại cho Hoắc gia. Bác cứ để đại. Không phải, bác cứ để huynh đệ vô song. Trả lại 1 tỷ đó của con, cho con được không? Con sẽ mãi ghi nhớ ân tình của bác. Con ơi, tình nghĩa là tình nghĩa, làm ăn là làm ăn. Khi dự án của các con cắt băng khánh thành, bác sẽ không đến nhé. Tuổi đã cao rồi, không thích chen lấn. Bác Hoắc. Vô song, may mà con đã kịp thời bán đi mảnh đất này. Không chỉ tránh được tổn thất cho công ty, mà còn kiếm được một khoản. Đầu óc kinh doanh của con có chút giống ba. Bây giờ ba đã biết lợi ích của con trai trưởng rồi chứ? Có phải tốt hơn nhiều so với thằng hai kia không? Hoắc Thiên Kỳ chỉ được cái mã ngoài, vô dụng. Ngược lại, Vô Song không còn ngốc nữa, mà lại rất có đầu óc. Chẳng lẽ trước đây nó vẫn luôn giả ngốc giấu tai? Bác Hoắc, ba con nghe nói bác đã đến, muốn mời bác uống trà. Được, ta cũng vừa hay muốn gặp Từ gia chủ. Ba, con cũng đi. Xin lỗi, ba tôi chỉ mời một mình bác Hoắc. Các con đừng đi theo. Khoan đã. Hoắc Vô Song, anh không nghe thấy sao? Từ gia chủ chỉ mời một mình ba chúng ta. Tôi đâu phải đi gặp Từ gia chủ, tôi là đi gặp Từ tiểu thư. Vẫn còn lời cá cược chưa hoàn thành, tôi muốn qua đó nói chuyện về kèo cá cược. Anh. Các người làm gì vậy? Chẳng phải cậu nói mảnh đất này chắc chắn 100% sẽ kiếm được tiền sao? Giờ thì hay rồi. Nhà họ Tống chúng tôi chưa làm gì cả đã mất đứt 1 tỷ. Nhà họ Tống chúng tôi chỉ vì chuyện này, dòng tiền đều sắp đứt rồi. Thậm chí có thể sẽ suy sụp không gượng dậy được. Hôm nay nếu cậu không cho tôi một lời giải thích thì đừng hòng rời khỏi đây. Tôi và Vũ Trạch đã nghe lời cậu mới tất tay vào mảnh đất này. Tôi đã đặt cược hết tất cả tiền riêng và tất cả cổ phần của tôi ở tập đoàn Từ Thị vào đó. Nếu ba tôi mà biết được, chắc chắn sẽ đánh quẻ chân tôi. Không phải tôi. Các người hoảng loạn gì chứ? Nói cho cùng thì mảnh đất vàng đó mãi mãi vẫn có giá trị. Sau này chúng ta đừng có nói nhảm với tôi nữa. Tôi nói cho cậu biết, hôm nay nếu cậu không nói ra được đầu đuôi rõ ràng, tôi sẽ không yên ổn. Cậu cũng đừng hòng yên ổn. Ai mà biết được, có phải cậu và Hoắc Vô Song đó cùng nhau liên kết để lừa chúng tôi không? Tống thiếu, các vị đây đều là bạn bè, thân hơn cả anh em ruột. Sao lại trở mặt rồi vậy? Mặc kệ cô. Cô lỗ 1 tỷ, cô không trở mặt hả? Cậu dám đánh mẹ tôi? Cậu dám đánh mẹ tôi? Tập đoàn Từ Thị. Anh muốn làm gì vậy? Đương nhiên là lấy lại phần thưởng chứ. Hoắc Vô Song, anh hãy nói cho tôi biết trước, có phải anh vẫn luôn giả ngốc không? Tại sao lại hỏi như vậy? Bên ngoài đều đồn rằng đại thiếu gia nhà họ Hoắc là một kẻ thiểu năng, trí thông minh chỉ bằng đứa trẻ 4 năm tuổi. Nhưng sau khi tôi tiếp xúc, tôi phát hiện anh không hề ngốc. Hơn nữa còn thông minh hơn bất kỳ ai. Vậy nên cô đã có hứng thú với tôi rồi. Điều này thật nguy hiểm. Nếu một người phụ nữ bắt đầu có hứng thú với một người đàn ông, thế thì chẳng mấy chốc sẽ yêu anh ta thôi. Anh muốn nói sao thì nói, nhưng anh phải nói cho tôi biết trước, tôi mới xem xét thực hiện giao kèo.
Tôi thân là đích tử của nhà họ Hoắc, bị mẹ kế và em trai ruột hạ độc hãm hại. Nếu tôi không giả ngốc, họ sẽ tiếp tục hãm hại tôi. Đợi đến khi thời cơ chín muồi, tôi sẽ có thể tiếp quản tập đoàn Hoắc Thị. Quả nhiên là như vậy, cũng gần giống như tôi đã nghĩ trước đó. Tôi đã trả lời xong rồi. Có phải đã đến lúc thực hiện giao kèo rồi không? Đừng có đùa quá trớn. Trai chưa vợ, gái chưa chồng. Tôi thấy chúng ta rất xứng đôi. Người đàn ông của Từ Tử Kỳ tôi chắc chắn phải là rồng trong loài người. Hoắc đại thiếu gia không còn ngốc nữa, nhưng vẫn còn thiếu một chút. Mời vào. Từ tổng, Tiểu Thúy thư ký. Lô nguyên thạch mới nửa đầu năm nay đã đến rồi, mời ngài xem qua. Được, tôi qua đó ngay bây giờ. Đá nguyên thạch là loại có thể cắt ra phỉ thúy, vừa hay con mắt, dị năng của tôi có thể dùng được. Vừa đúng lúc, tôi cũng rất hứng thú với đá nguyên thạch. Chúng ta cùng đi xem đi. Đại tiểu thư, lô đá nguyên thạch này nặng đến mấy chục tấn. Thầy Vương, chuyên gia giám định bảo vật. Những thứ này là mẫu vật ngẫu nhiên chúng tôi đã chọn ra, chất lượng cũng không tệ. Tiếp tục mở rộng quảng bá, thu hút nhiều người hơn đến mua đá nguyên thạch. Nếu không, hàng sẽ bị ứ đọng trong tay. Mắt xuyên thấu, quả nhiên có hiệu quả. Tôi muốn mua một ít đá nguyên thạch. Vị công tử này là đại thiếu gia nhà họ Hoắc, Hoắc Vô Song. Cái tên đại ngốc đó hả? Anh nhìn tôi có giống kẻ ngốc không? Có muốn tôi biến anh thành kẻ ngốc luôn không? Bên ngoài đồn thổi lung tung, không thể tin là thật. Hoắc đại thiếu gia thật sự muốn mua đá nguyên thạch sao? Thầy Lưu, chuyên gia giám định bảo vật. Đương nhiên rồi, tôi đã kiếm được 1 tỷ. Tôi muốn tự mình chọn một ít đá nguyên thạch. 1 tỷ mua đá nguyên thạch. Anh hoàn toàn không hiểu về cờ bạc đá, trực tiếp bỏ ra 1 tỷ để mua, còn nói không phải kẻ ngốc sao? Anh thật sự muốn mua? Đương nhiên rồi, tôi muốn tự mình chọn một ít đá nguyên thạch, sau đó giúp tôi niêm phong. 2/3 gửi đến công ty của tôi, 1/3 còn lại sẽ được mở ngay tại đây. Được, không thành vấn đề. Hoắc Vô Song, tôi muốn xem thử trong hồ lô của anh rốt cuộc bán thuốc gì, liệu có mang lại bất ngờ không? Đó là 1 tỷ đó. Con vì muốn lấy lòng Hồng Nhan mà lại mua đá nguyên thạch của nhà họ Từ sao? Bà ơi, con làm vậy là để kiếm tiền. Sao bà cứ nghĩ con đang tán gái vậy? Con không hiểu việc kinh doanh đá nguyên thạch đâu. Vô Song, trong đó nước sâu lắm đấy. Không cẩn thận, con có thể mất trắng. Ngay cả 100 triệu tiền vốn cũng không thu hồi lại được. Cái đó chưa chắc đâu. Lợi nhuận lần này con nghĩ không chỉ gấp 10 lần. Gấp 10 lần. Vậy thì là 10 tỷ đó. Con đang mơ hả? Số đá nguyên thạch này của con trị giá chục tỷ, đủ để nhà họ Hoắc của chúng ta từ nay vươn lên thành gia tộc hàng đầu Vân Thành. Thật hay giả vậy?
Con trai của ba, con không phải lại phát bệnh đấy chứ? Đương nhiên không phải rồi. Lão Hoắc, ba cứ chờ xem đi. Lần này lợi nhuận lên đến chục tỷ đấy. Nhìn nó tự tin như vậy, chẳng lẽ nó thật sự hiểu về kinh doanh đá quý thô sao? Ba hãy giao tập đoàn Hoắc Thị cho con đi. Sau này ba cứ ở nhà, an tâm dưỡng lão. Con đảm bảo sẽ mang lại cho tập đoàn Hoắc Thị rất nhiều mục tiêu nhỏ. Tôi không đồng ý. Con cũng không đồng ý. Về đúng lúc lắm. Màn kịch hay hơn mới chỉ bắt đầu thôi. Vân Đình. Đúng. Vô Song đã kiếm được 1 tỷ từ việc đấu giá đất, nhưng nó đã dùng hết số tiền đó để mua đá quý thô rồi. Chắc chắn sẽ mất trắng thôi. Đúng vậy, ba. Anh ta không chỉ làm sụp đổ công ty bất động sản, mà còn ném tiền bán đất xuống sông. Ba, tuyệt đối không thể giao công ty cho anh ta đâu. Vô Song, mẹ kế và Thiên Kỳ nói không sai. 1 tỷ này không phải là số tiền nhỏ đâu. Nếu các cổ đông biết chuyện này, đừng nói là con muốn kế thừa tập đoàn, ngay cả ba, chủ tịch hội đồng quản trị này cũng sẽ bị bãi nhiệm. Ba phải nhìn xa trông rộng một chút. Những viên đá quý thô con mua này, rủi ro càng lớn, giá trị càng cao. Hoắc Vô Song, không ngờ anh lại ngây thơ đến mức đó. Những lời đó chẳng qua là tôi đã bảo Liễu Lôi cố ý nói ra để lừa anh thôi. Anh lại tin thật sao? Vậy nên cậu thừa nhận cậu đã bảo thư ký Liễu cố ý hãm hại tôi. Anh, ba tuyệt đối đừng nghe anh ta nói những điều này. Con chỉ là thôi được rồi. Ba thật sự không muốn nhìn hai anh em các con cãi vã nữa. Vô Song, đúng, con rất giỏi kiếm tiền, nhưng số tiền con kiếm được cho đến bây giờ không một xu nào vào tài khoản công ty chúng ta. Vì vậy, ba càng tin tưởng Thiên Kỳ hơn. Vô Song, con, tốt nhất con cứ ngoan ngoãn ở nhà, sau này đừng ra ngoài gây chuyện nữa. Thiên Kỳ, từ hôm nay, ba chính thức giao công ty. Vô Song, con lại muốn nói gì nữa? Đừng vội, từ Tử Kỳ sẽ gọi điện đến ngay thôi. Anh lại phát điên gì nữa vậy? Tử Kỳ làm sao có thể gọi điện cho anh chứ? Đại thiếu gia, Từ tổng vừa gọi điện đến, nói rằng bên đó đã mở được khá nhiều ngọc phỉ thúy đế vương lục và phỉ thúy thượng hạng, chỉ 1/3 số đá quý thô đã có thể định giá 4 tỷ rồi. Sao có thể chứ? Cái này không thể nào. Ba nói này, con trai, cái này gọi là mèo mù vớ cá rán. Vậy con nói thật với ba đi, con thật sự hiểu về kinh doanh đá quý thô sao? Tôi nói tôi sau khi trùng sinh có được đôi mắt có thể nhìn xuyên thấu. Mọi người có tin không? Vậy thì phải cảm ơn thư ký Liễu rồi. Không đúng, phải cảm ơn em trai yêu quý của con. Là cậu ấy đã bảo thư ký Liễu dạy con về rủi ro cao, lợi nhuận cao. Thế là con đi nghiên cứu mấy thứ như đá quý thô và đồ cổ. Anh bớt ở đây, được lợi còn ra vẻ đi. Được thôi, nếu anh đã nói công lao đều nhờ vào tôi, vậy thì đưa hết số tiền anh kiếm được cho tôi đi, gia chủ. Tôi đúng là đã nói với đại thiếu gia về rủi ro cao, lợi nhuận cao, nhưng tất cả là để khiến đại thiếu gia mắc lỗi. Tất cả là do nhị thiếu gia Liễu Lôi, đừng có nói bậy ở đây. Tất cả là do nhị thiếu gia cố ý hãm hại đại thiếu gia, nên mới xúi giục tôi làm như vậy. Còn về đại thiếu gia, việc anh ấy đầu tư kiếm tiền đều là nhờ kiến thức và ý tưởng của anh ấy. Xin lỗi gia chủ, xin lỗi đại thiếu gia, tôi không xứng đáng ở lại bên cạnh anh. Tôi đã cho phép cô đi chưa? Cô đã giúp tôi kiếm được nhiều tiền như vậy. Cô đúng là phúc tinh của tôi mà. Đại thiếu gia, anh không trách tôi sao? Đương nhiên là trách cô rồi.
Cho nên tôi phạt cô giặt áo lót và quần lót cho tôi. Thư ký Liễu, nếu Vô Song không trách cô, vậy thì cô cứ tiếp tục ở lại bên cạnh con trai tôi. Tuyệt đối đừng lừa gạt con trai tôi nữa. Cảm ơn gia chủ. Cảm ơn đại thiếu gia. Sau này tôi nhất định sẽ dốc hết sức mình phò tá đại thiếu gia. Vô Song, đúng là trời có mắt mà. Tuy con hơi ngốc một chút, nhưng con làm ăn lại đặc biệt linh hoạt. Vậy ba tuyên bố tập đoàn Hoắc Thị của chúng ta tạm thời sẽ do con tiếp quản. Thời gian thử việc là nửa năm. Sau nửa năm, nếu công ty vận hành bình thường thì ba sẽ chính thức giao tập đoàn Hoắc Thị cho con. Vân Đình, không được. Ba không thể làm như vậy. Tập đoàn Hoắc Thị là của con mà. Tập đoàn Hoắc Thị là của tôi. Tôi đã nói cho ai thì sẽ cho người đó. Con xem cái bộ dạng hèn nhát của con kia, muốn thử kế. Trước tiên hãy thể hiện chút thành tích cho tôi xem. Vân Đình, anh không thể thiên vị như vậy. Ai mà chẳng biết, anh chỉ có Thiên Kỳ là đứa con trai thông minh chứ. Anh nói xem, nếu để Vô Song thừa kế công ty thì các cổ đông có đồng ý không? Chúng ta không thể bỏ mặc đứa con trai thông minh mà không dùng, lại để đứa con trai ngốc nghếch làm bậy chứ. Đúng vậy, ba. Anh ấy chỉ là nhất thời, may mắn mà thôi. Nói cho cùng, anh ấy vẫn chỉ là một kẻ ngốc. Lão Hoắc, con có một món quà muốn tặng ba. Hoắc Thiên Kỳ hoàn toàn không phải con trai của ba. Tiểu Nhã, khi em về bệnh viện thăm mẹ nuôi, tìm bác sĩ, mang hai bản này đến làm xét nghiệm huyết thống đối chiếu. Hãy nhớ, nhất định phải giữ bí mật. Được. Vô Song, ba biết con hận mẹ kế và em trai, trong lòng không yên. Nhưng những lời này con không thể nói bừa. Hai đứa con tuy không phải là cùng một mẹ, nhưng nó mãi mãi là con trai của ba, là em trai ruột của con đó. Lão Hoắc, câu trả lời đều ở trong này rồi. Vân Đình, anh quản Vô Song đi chứ. Nó càng ngày càng ngang ngược rồi. Nó dám vu khống sự trong sạch của em. Nó nói Thiên Kỳ không phải con ruột của anh. Vân Đình, trên này viết gì vậy? Đồ ngốc nhà anh thật đúng là hèn hạ, để chia rẽ tôi với bố tôi. Loại lời này anh cũng nói ra được. Anh thật là... Cô dám cắm cho tôi cái sừng hơn 20 năm. Cô nói đi, cái đồ tạp chủng này rốt cuộc là của ai? Vân Đình, anh đừng nghe nó nói bậy. Thiên Kỳ là con ruột của anh mà. Cô tự mình xem đi. Đồ ngốc thối tha, mày hãm hại tao và mẹ tao. Ba đánh con. Đồ tạp chủng nhà mày. Mày dám động thủ với con trai của tao. Chuyện này chưa xong đâu. Cô đợi tôi điều tra rõ ràng. Cô đợi tôi. Đợi khi tôi còn có thể kiềm chế. Mau đem cái đồ tạp chủng này cuốn gói khỏi Hoắc gia của tôi. Đợi tôi từ từ điều tra rõ ràng, rồi sẽ tính sổ với cô. Mẹ, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Vân Đình, anh xem chúng ta đã là vợ chồng bao nhiêu năm rồi. Anh hãy nương tay, tha cho em và Thiên Kỳ đi. Cút đi. Hoắc Vân Đình, tôi thấy ông chính là bị cái tên ngốc này lây bệnh. Đầu óc ông cũng hỏng rồi. Tôi đã gọi ba 20 năm rồi. 20 năm, làm sao tôi có thể không phải là một đồ tạp chủng. Cũng xứng đáng ở đây là hét ầm ĩ với ba tôi. Người đâu? Mau đưa họ ra ngoài cho tôi. Vân Đình, tha cho em sai rồi. Anh hãy nương tay. Vô Song, con lại đây ngồi. Con nói thật với ba đi. Con đã phát hiện ra Thiên Kỳ. Nó không phải người nhà họ Hoắc của chúng ta như thế nào. Hoắc Thiên Kỳ và mẹ kế luôn xem con là đồ ngốc. Nói chuyện cũng chưa bao giờ tránh mặt con. Con cũng là tình cờ nghe thấy mẹ kế lẩm bẩm con trai.
Vậy con nói thật với ba đi. Bệnh ngốc của con có phải đã khỏi rồi không? Một người ngốc sẽ không thể nào làm ra nhiều chuyện như vậy được. Con đương nhiên không ngốc nữa rồi. Chỉ là nếu con không giả ngốc, có lẽ căn bản không thể sống đến bây giờ. Hoắc Thiên Kỳ và Tô Nhiên cố ý hạ thuốc con, muốn đầu độc con thành người thiểu năng. Cặp mẹ con này thật là lòng dạ rắn rết. Con trai, dù con có ngốc hay không, con vẫn là con trai tốt của ba. Con trai tốt của ba. Đại thiếu gia, các cổ đông tập đoàn đã nhất trí thông qua để anh làm người thừa kế của tập đoàn Hoắc Thị, sau này sẽ nắm giữ toàn bộ tập đoàn Hoắc Thị. Ở bên trong này là những bằng chứng phạm tội của Hoắc Thiên Kỳ, anh đã yêu cầu tôi thu thập trước đây. Trong cái cổng kết nối này là đoạn phim trước đây Hoắc Thiên Kỳ đã đánh mất mạng Đường Hiên, tức là anh trai của Đường Tiểu Nhã, một cách thô bạo. Tôi đã lén quay lại trước đây. Từ gia và Tống gia bên đó thế nào rồi? Dòng tiền của Tống gia đã bị đứt gãy. Tập đoàn Tống Thị chỉ sau một đêm đã nợ nần chồng chất. Tống Vũ Trạch lo sợ bị trừng phạt, không biết đã chạy đi đâu rồi. Từ Văn Hạo tự ý đem cổ phần thế chấp ra ngoài. Sau khi bị gia chủ nhà họ Từ biết được, đã đánh quẻ chân hắn ta. Đó là hắn đáng đời. Mẹ, Tiểu Nhã, tôi sẽ sớm có thể cùng mẹ và Tiểu Nhã nhận nhau rồi. Hãy đưa cái này cho cảnh sát. Tội ác mà Hoắc Thiên Kỳ đã gây ra, hãy để pháp luật xét xử. Vâng, đại thiếu gia. Tiểu Nhã. Alo Tiểu Nhã. Hoắc Vô Song, nếu mày không muốn mẹ nuôi mù và em gái nuôi của mày bị làm sao, trong vòng 30 phút đến kho hàng phía Tây. Chỉ được phép đi một mình. Nếu mày dám báo cảnh sát hoặc giở trò gì thì mày cứ chờ mà nhặt xác hai người họ đi. Hoắc Thiên Kỳ, nếu cậu dám động đến một sợi tóc của họ, tôi... Đại thiếu gia, có chuyện gì vậy? Chuẩn bị xe, tôi phải đến kho hàng phía Tây. Cái tên khốn Hoắc Thiên Kỳ đó đã bắt cóc mẹ nuôi và Tiểu Nhã. Hoắc Thiên Kỳ, tôi đến rồi. Hãy đi vào từ cửa chính đi. Hoắc Thiên Kỳ, thả mẹ nuôi và Tiểu Nhã của tôi ra. Cậu muốn điều kiện gì tôi cũng đồng ý. Tao đã bảo rồi mà. Sao lại trở nên thông minh thế nhỉ? Hóa ra không ngốc. Hoắc Vô Song, vốn dĩ tao đã có thể thừa kế gia sản nhà họ Hoắc rồi. Nếu không phải vì mày, tao có thể như một con cún mất nhà. Mà ở cái nơi tồi tàn này sao? Cậu mau thả mẹ nuôi và Tiểu Nhã của tôi ra trước đi. Mày quan tâm hai người họ lắm nhỉ? Được thôi, bây giờ tao sẽ làm nhục cô ta ngay trước mặt mày, xem mày có sốt ruột hơn không. Đồ súc sinh, tao sẽ không tha cho bọn mày đâu. Xông lên.
Mẹ. Tiểu Nhã. Hoắc Vô Song, mày đã hại Tống gia của chúng tao, tan nát đến mức không còn nhà để về. Hôm nay tao sẽ lấy mạng mày. Đồ đại ngốc. Mày phá hỏng chuyện tốt của tao, tao cũng sẽ lấy mạng mày. The film was translated and narrated by M Media. Mẹ. Tiểu Nhã. Tôi là Đường Hiên. Cái gì? Con là Tiểu Hiên của mẹ. Sao anh có thể là anh trai của em? Đúng vậy. Mọi người có thể coi tôi là Đường Hiên. Con chính là con trai của mẹ. Tiểu Hiên. Tiểu Hiên ơi. Vô Song. Hoắc Vô Song. Vô Song, em không cho phép anh mất. Vô Song, anh không thể bỏ rơi em. Vô Song. Đại thiếu gia. Tôi còn sống. Tôi đã giành lại được một mạng sống. Từ nay về sau, tôi chính là Đường Hiên, cũng là Hoắc Vô Song. Hơn nữa, tôi còn có nhiều hơn những người mà tôi muốn bảo vệ và trân trọng. Vô Song, anh tỉnh rồi hả? Anh tỉnh rồi. Anh cảm thấy đã có một giấc mơ rất dài. Anh tỉnh lại là tốt rồi. Vô Song, em lo lắng cho anh lắm. Không ngờ em còn lo lắng cho một kẻ ngốc như anh. Em không cho phép anh nói về mình như vậy. Vô Song, anh không phải là đồ ngốc. Anh là thiên tài. Vô Song, tỉnh rồi hả? Mẹ. Tiểu Nhã. Thư ký Liễu. Gặp được mọi người thật tốt.
Chào Tổng Giám đốc Hoắc. Chào Hoắc Tổng. Chào Tổng Giám đốc Hoắc. Vô Song, ta làm rồi. Chúng ta đi đâu ăn cơm? Đến biệt thự Đế Hào. Đi cùng mẹ nuôi và Tiểu Nhã, cùng nhau trải qua cuối tuần. Vô Song thật sự rất tận tâm với bác Đường. Tôi sẽ luôn luôn coi họ như người nhà. Mẹ ruột và em gái ruột của tôi. Đi thôi.